Vlogger người Ả Rập khóc nức nở khi rời Việt Nam, các bạn quá đẹp, từ trong ra ngoài. Các bạn thân mến, có những cuộc gặp gỡ tưởng chừng chỉ thoáng qua, nhưng lại khiến trái tim ta rung lên mãi mãi. Một vlogger đến từ vùng Trung Đông nắng cháy, từng đi qua hàng chục đất nước, từng ăn từ chợ đêm Thổ Nhĩ Kỳ đến khách sạn Dubai, thế mà lại bật khóc ngay tại sân bay Nội Bài trước khi rời đi, chỉ vì Việt Nam quá đỗi tử tế và đẹp như một giấc mơ, khác biệt hoàn toàn với thế giới của anh ở phía bên kia đại dương. Anh nói, tôi chưa từng thấy nơi nào có con người vừa hiền hòa, vừa ấm áp, mà nụ cười lại đủ sức sưởi ấm cả một ngày mưa. Và bạn biết không, người khiến anh ấy rơi nước mắt không phải là một danh lam thắng cảnh, mà chính là những người dân bình dị giữa lòng Hội An, Hà Nội, Đà Nẵng. Đây không còn là một chuyến du lịch, đây là một cuộc gặp gỡ với tình người Việt Nam. Xin chào cả nhà, và hôm nay tôi sẽ kể lại hành trình của anh bạn vlogger Ả Rập, gọi là anh Ali, khi khám phá Hội An, nơi đã khiến anh ấy phải lòng Việt Nam. Từ những con đường phố cổ lung linh, những chuyến thuyền tre trên sông, đến các món ăn đường phố đầy drama, anh ấy đã trải qua một chuyến đi không thể quên. Cả nhà sẵn sàng chưa? Đội nón lá, cầm ly cà phê sữa đá và cùng tôi theo chân anh Ali nào. Nhấn like, subscribe và bật chuông để không bỏ lỡ nhé. Đặt chân đến Hội An, thành phố đẹp như tranh. Anh Ali bắt đầu chuyến đi của mình bằng hành trình từ Hà Nội đến Hội An, một thành phố nằm ngay giữa miền Trung Việt Nam. Ngay khi đặt chân đến đây vào buổi tối, anh đã bị cuốn hút bởi vẻ đẹp của Hội An. Anh mô tả rằng thành phố này đẹp như một bức tranh, với những con thuyền đầy màu sắc và ánh sáng lướt trên sông, tạo nên một khung cảnh không tưởng. Anh đi dạo sơ qua các con phố và cảm nhận được không khí nhộn nhịp, đầy sức sống của Hội An về đêm. Anh nói rằng những con thuyền được trang trí ánh sáng rực rỡ, tạo nên một bầu không khí không thể tin nổi, khiến anh lập tức muốn khám phá thêm. Tuy nhiên, ngay từ đầu, anh gặp một sự cố nhỏ, anh bị đau bụng sau khi ăn một món ăn đường phố ở Việt Nam. Anh chia sẻ rằng trước khi đến đây, bạn bè đã khuyên anh nên tiêm phòng vì đồ ăn đường phố có thể gây khó chịu cho dạ dày. Anh phải uống thuốc để khắc phục, nhưng vẫn hào hứng tiếp tục hành trình. Anh nói rằng anh đã ăn một món gì đó, không rõ là gì, khiến bụng anh quay cuồng, nhưng anh nhanh chóng ổn định nhờ thuốc. Anh còn hài hước nhắc rằng mọi người nên cẩn thận với vệ sinh thực phẩm ở Việt Nam vì tỷ lệ ô nhiễm trong đồ ăn đường phố hơi cao. Anh Ali cũng nhận ra rằng ở Hội An, trả giá là một kỹ năng cần thiết khi mua sắm. Anh chia sẻ, người bán nói giá 80.000 đồng, mình phải trả xuống 40.000 đồng ngay vì họ thường hét giá gấp đôi. Anh khuyên rằng cứ mạnh dạn trả giá, vì đó là luật bất thành văn ở đây. Trong lúc đi dạo, anh bất ngờ gặp lại một người bạn từng quen ở Bồ Đào Nha cách đây 1 năm, ngay trên đường phố Hội An. Anh gọi đó là một sự trùng hợp điên rồ, khiến anh cảm thấy thế giới thật nhỏ bé. Anh kể rằng anh và người bạn này đã gặp nhau ở Lisbon và giờ lại tình cờ chạm mặt ở Hội An, một nơi cách xa hàng ngàn cây số. Anh nói rằng những khoảnh khắc như thế này là niềm vui lớn nhất khi đi du lịch. Khám phá khu phố cổ, thế giới của sự cổ kính. Sáng hôm sau, anh Ali bắt đầu ngày mới bằng việc uống một ly cà phê để nạp năng lượng. Anh nói rằng anh rất đói và muốn ăn sáng nhanh để tiếp tục khám phá Hội An. Khi bước vào khu phố cổ, được gọi là Old City, anh bị choáng ngợp bởi những ngôi nhà cổ kính với mái ngói rêu phong, tường vàng rực rỡ và những con đường lát đá nhỏ xinh. Anh mô tả, cảm giác như đang ở một thế giới hoàn toàn khác, không giống bất kỳ nơi nào ở miền Bắc Việt Nam. Anh đi qua những ngôi nhà nhỏ, đôi khi chỉ có một phòng dưới và một phòng trên, nhưng vẫn toát lên vẻ đẹp giản dị và cuốn hút. Anh đặc biệt ấn tượng với nghề thêu tay, một nét văn hóa nổi bật của Hội An. Anh ghé vào một tiệm may, nơi trưng bày các loại vải từ lụa mềm mại đến cốt tông cao cấp. Anh được biết rằng Hội An nổi tiếng với những bộ vest chuẩn chỉnh và váy đầm may đo nhanh, chỉ mất 6 tiếng là có thể lấy đồ. Anh nhìn các mẫu váy trong tiệm và nhận xét rằng chúng trông rất sang trọng, dù anh thừa nhận mình không dành về thời trang nữ. Anh nói, tôi không hiểu lắm về váy vóc của con gái, nhưng mấy cái này nhìn sang chảnh thật. Anh cũng thấy các cửa hàng bán đồ thêu tay, từ khăn choàng, tranh đến các sản phẩm thủ công tinh xảo, và gọi đó là một ngành nghề rất đặc biệt của Hội An. Anh Ali đi qua các gian hàng trưng bày vải với đủ màu sắc và chất liệu. Anh được nhân viên giới thiệu rằng khách hàng có thể chọn vải và đặt may ngay tại chỗ. Anh kể rằng một bộ đồ có thể được hoàn thiện trong vòng 6 tiếng với giá khoảng 50 đến 60 đô la, không rẻ nhưng đáng giá vì chất lượng thủ công. Anh cũng thấy các sản phẩm thêu tay khác như tranh và khăn với giá tương đối hợp lý. Anh nhận xét rằng nghề thêu ở Hội An rất phổ biến và các sản phẩm mang đậm phong cách Việt Nam, khác với những gì anh thấy ở quê nhà. Anh còn chú ý đến các quán cà phê và nhà hàng trong phố cổ với không gian ấm cúng và kiến trúc cổ điển. Anh nói rằng các quán cà phê có không gian rất chill
với những bàn ghế gỗ và đèn lồng treo khắp nơi. Anh dự định quay lại phố cổ vào ban đêm để xem Hội An thay đổi thế nào, vì anh nghe nói thành phố này hoàn toàn khác khi đèn lồng được thắp sáng. Anh cũng nhận xét rằng Hội An có một màu sắc rất riêng, với sự kết hợp hài hòa giữa kiến trúc cổ kính, ánh sáng dịu dàng và không khí thân thiện, làm anh cảm thấy như đang bước vào một bộ phim cổ trang. Ẩm thực Hội An, bánh mì và cú sốc sốt nấm. Để bắt đầu ngày mới, anh Ali ghé một quán ăn nổi tiếng, có thể là Madame Khánh, một địa điểm được gọi là bánh mì Queen. Anh gọi một ổ bánh mì trứng với thịt lợn, mong chờ một món ăn đơn giản nhưng ngon miệng. Tuy nhiên, khi bánh mì được mang ra, anh bất ngờ vì bên trong có một loại sốt lạ. Anh lo lắng hỏi phục vụ, cái này là gì vậy? Sau khi được giải thích, anh biết đó chỉ là sốt nấm và thở phào nhẹ nhõm. Anh kể rằng hôm trước, anh cũng gọi bánh mì trứng ở một quán khác và gặp tình huống tương tự, khiến anh hơi hoảng. Anh nói, tôi tưởng là sốt gì ghê lắm, hóa ra chỉ là sốt nấm, làm tôi sợ hết hồn. Sau khi nếm thử, anh khen bánh mì ngon tuyệt, với vỏ bánh giòn tan, trứng mềm, rau tươi và sốt nấm tạo nên một hương vị độc đáo. Anh mô tả, bánh mì Việt Nam là một phát minh vĩ đại. Vỏ bánh giòn, bên trong có trứng, sốt nấm và rau, ngon không tả nổi. Anh ăn bánh mì trong một không gian quán mát mẻ, được trang bị điều hòa, giúp anh thoải mái hơn trong thời tiết nóng bức của Hội An. Anh nói rằng quán này đông khách nhưng phục vụ nhanh và anh rất hài lòng với bữa sáng. Sau bữa sáng, anh Ali tiếp tục hành trình bằng cách khám phá chợ Hội An, một khu vực nhộn nhịp với các gian hàng bán đồ lưu niệm, đồ thủ công và đồ ăn. Anh đi qua những quầy hàng bày bán đèn lồng đủ màu sắc, tranh thêu tay và các tượng gỗ chạm khắc hình rồng phượng. Anh đặc biệt chú ý đến những người bán hàng trên xe đạp, từ các bà cụ bán đồ ăn vặt đến các cô bán trái cây tươi. Anh nhận xét rằng người dân ở đây rất thân thiện, luôn sẵn sàng trò chuyện và giúp đỡ khách du lịch. Anh nói, người Việt ở đây cười rất tươi, làm tôi cảm thấy ấm áp ngay từ đầu. Anh cũng ấn tượng với văn hóa xe đạp ở Hội An. Anh thấy mọi người, từ trẻ nhỏ đến người lớn, đều đi xe đạp, tạo nên một khung cảnh như trong phim. Anh mô tả, xe đạp ở đây nhiều lắm, từ trẻ con đến người lớn, ai cũng đạp xe, nhìn vui mắt ghê. Tuy nhiên, anh không thích lắm khi thấy xe kéo, rickshaw, với những người lớn tuổi đạp xe chở khách. Anh nói rằng anh thấy khó hiểu khi có người chọn đi xe kéo, và anh không muốn thử vì cảm thấy không thoải mái khi người lớn tuổi phải làm việc vất vả như vậy. Anh kể rằng ở Nhật Bản, anh từng thấy những người trẻ kéo xe tương tự, nhưng ở Hội An, anh thấy nhiều người lớn tuổi làm công việc này, khiến anh hơi ái ngại. Trong chợ, anh Ali bị thu hút bởi một chiếc nón lá, biểu tượng văn hóa Việt Nam. Anh muốn mua một chiếc, nhưng lo bị hết giá. Anh kể, người bán nói 80.000 đồng, tôi trả 40.000 đồng, cuối cùng chốt 50.000 đồng. Anh hài hước nói rằng trả giá ở Việt Nam là một luật bất thành văn và anh đã học được cách trả giá mạnh tay. Anh cũng thử một quả xoài được cắt sẵn từ một cô bán hàng. Anh khen xoài ngọt và gọi cô bán hàng là người ngọt như xoài vì sự thân thiện. Anh nói rằng giá xoài ở đây không rẻ lắm, khoảng $1 cho một quả, nhưng anh vẫn hài lòng vì chất lượng. Anh Ali còn thấy các gian hàng bán đồ ăn vặt, từ bánh ngọt đến các món nướng. Anh chú ý đến một quầy bán bánh pancake nướng trên than, với nhân tôm và thịt bò, nhưng anh không thử vì lo món đó có thịt lợn, thứ anh thấy khắp nơi ở Việt Nam. Anh nói rằng thịt lợn xuất hiện trong hầu hết các món ăn, làm anh phải cẩn thận khi gọi món. Thuyền tre trên sông Thu Bồn, trải nghiệm đỉnh cao. Một trong những điểm nhấn của chuyến đi là khi anh Ali lên thuyền tre để khám phá sông Thu Bồn. Anh kể rằng thời tiết Hội An rất nóng, nên anh đội nón lá để che nắng, và gọi nón lá là vị cứu tinh trong lúc trời đánh vào đầu. Anh nói, tôi hiểu vì sao người Việt Nam hay đội nón lá, nó cứu tôi khỏi cái nắng khủng khiếp. Anh đi qua khu vực có nhiều cây dừa nước, gọi là coconut trees, và chuẩn bị lên một chiếc thuyền tre nhỏ, thứ anh gọi là bamboo boat. Khi lên thuyền, anh hơi lo vì thuyền tre nhỏ xíu và lắc lư trên sông. Anh mô tả, thuyền nhỏ lắm, tôi ngồi mà tim đập thình thịch, cứ sợ lật. Trong chuyến đi, anh thấy một người chèo thuyền biểu diễn xiếc, quay thuyền 360 độ và lắc qua lắc lại như trong phim hành động. Anh rất phấn khích, gọi đó là đỉnh cao và muốn thử, nhưng cuối cùng chọn một chị chèo thuyền hiền lành hơn. Anh nói, tôi muốn thử thuyền quay vòng, nhưng tôi sợ quá, nên chọn một chị chèo thuyền nhẹ nhàng hơn. Anh ấn tượng với sự tử tế của người chèo thuyền. Anh kể, tôi chưa trả tiền mà họ đã chèo thuyền cho tôi đi, tôi chưa thấy nơi nào như vậy. Anh nói rằng người chèo thuyền không đòi tiền ngay, mà để anh trải nghiệm trước, khiến anh cảm thấy người Việt Nam thật đặc biệt. Anh mô tả chuyến đi thuyền đưa anh qua những dặng dừa nước xanh mướt, với không khí trong lành và tiếng chim hót líu lo. Anh gọi đó là một vòng lượn trong thiên nhiên,
và nói rằng khung cảnh đẹp đến mức anh không muốn rời đi. Khi thuyền quay về bờ, anh được ngắm hoàng hôn trên sông với những con thuyền che thắp sáng rực rỡ. Anh mô tả, cảnh này đẹp như mơ, không có thật đâu. Mới 2 tiếng trước, nơi này chưa có gì, giờ thì như một bức tranh. Anh nói rằng các con thuyền được trang trí ánh sáng nhanh chóng, tạo nên một khung cảnh không tưởng. Anh gọi đây là trải nghiệm đáng nhớ nhất ở Hội An, dù anh hơi chóng mặt sau chuyến đi. Anh hài hước nói, tôi xuống thuyền mà đầu quay mòng mòng, nhưng tôi vẫn muốn đi lại lần nữa. Hội An về đêm, đèn lồng và chợ đêm rực rỡ. Sau một ngày khám phá, anh Ali quay lại Hội An vào ban đêm để trải nghiệm chợ đêm. Anh mô tả rằng Hội An ban đêm hoàn toàn khác, như một thành phố khác vậy. Những con đường phố cổ được thắp sáng bởi hàng ngàn chiếc đèn lồng, tạo nên một khung cảnh lung linh như trong phim cổ trang. Anh so sánh Hội An với các thành phố châu Âu như Pháp hay Ý, vì kiến trúc cổ kính và không khí lãng mạn. Anh nói, tôi cảm giác như đang ở một thành phố châu Âu, nhưng đây là Hội An, độc nhất vô nhị. Anh đi qua các gian hàng ở chợ đêm, nơi bán đủ loại đồ ăn từ bánh xèo, chả giò, đến kem xoài. Anh thử một cây kem xoài và khen ngon, nhưng cũng cảnh báo rằng đồ ăn đường phố ở Việt Nam có thể gây đau bụng vì nhiều dầu. Anh nói, kem xoài ngon lắm, nhưng phải cẩn thận, vì đồ ăn đường phố ở đây dễ làm bụng đau. Anh thấy một gian hàng bán bánh pancake nướng trên than, với nhân tôm và thịt bò, nhưng anh không thử vì lo món đó có thịt lợn. Anh nói rằng thịt lợn có mặt khắp nơi ở Việt Nam, khiến anh phải kiểm tra kỹ menu trước khi gọi món. Anh Ali đặc biệt xúc động khi thấy một bà cụ lớn tuổi bán hàng ở chợ đêm. Anh kể rằng bà cụ, có lẽ đã 80 tuổi, vẫn ngồi bán đồ thủ công và cười tươi với khách. Anh nói, người Việt Nam chăm chỉ ghê, bà cụ chắc 80 tuổi rồi mà vẫn làm việc, nụ cười của bà làm tôi muốn khóc. Anh mua một món đồ nhỏ để ủng hộ bà và nhận được một chiếc quạt giấy làm quà tặng. Anh cũng thấy một cây cầu nổi tiếng ở Hội An, có thể là cầu An Hội, được thắp sáng rực rỡ và gọi đó là biểu tượng của thành phố. Anh đi qua các gian hàng bán đồ lưu niệm, từ đèn lồng, vòng tay đến các món đồ thủ công bằng tre. Anh nhận xét rằng chợ đêm Hội An có không khí rất sôi động, với những người bán hàng thân thiện và khách du lịch từ khắp nơi. Anh thấy một người bán hàng làm đồ ăn trên xe đạp và gọi đó là một nét độc đáo của Việt Nam. Anh cũng chú ý đến các quán cà phê và nhà hàng về đêm với ánh sáng dịu dàng và không gian ấm cúng. Anh nói rằng Hội An ban đêm đẹp hơn ban ngày và anh khuyên mọi người nên đến đây để cảm nhận sự khác biệt. Nhà hàng Morning Glory, mì Ý ngon, gan gà lạ lùng. Để kết thúc ngày ở Hội An, anh Ali ghé nhà hàng Morning Glory Signature, một địa điểm nổi tiếng với các món ăn Việt Nam và quốc tế. Anh chọn nhà hàng này vì nó phục vụ cả món Việt Nam truyền thống và món phương Tây, phù hợp với khẩu vị của anh. Anh gọi món mì Ý, spaghetti và một món có gan gà, mong chờ một bữa ăn fancy. Khi món mì Ý được mang ra, anh khen ngon, nói rằng nó chuẩn như nhà hàng Ý chính gốc, với sốt cà chua và phô mai đậm đà. Tuy nhiên, món gan gà lại khiến anh bất ngờ. Anh mô tả, gan gà trông như pate, phủ một lớp mỡ, nhìn hơi sợ. Anh thấy món này còn có hành caramel, ớt jalapeno và bông cải xanh, nhưng anh không tìm ra gan gà ở đâu. Sau khi thử một miếng, anh nhận xét rằng món này không hợp khẩu vị và gọi nó là lạ lùng. Anh nói, tôi không biết gan gà ở đâu, chắc nó lẫn trong lớp mỡ này, nhưng tôi không thích lắm. Dù vậy, anh vẫn trân trọng sự sáng tạo của ẩm thực Việt Nam và nói rằng anh muốn thử thêm nhiều món khác. Anh Ali ấn tượng với sự trung thực của người phục vụ. Anh kể rằng khi đưa tiền, nhân viên trả lại tiền thừa ngay, kèm theo hóa đơn cẩn thận. Anh nói, tôi đưa tiền, họ trả lại 50.000 đồng, khoảng 2 đô la, ngay lập tức, tôi tưởng họ sẽ không trả, nhưng họ rất trung thực. Anh gọi sự tử tế này là đỉnh cao của sự tôn trọng và nói rằng anh chưa từng thấy điều này ở bất kỳ đâu, từ Istanbul đến Dubai. Anh cũng khen nhà hàng có không gian đẹp, với menu đa dạng và dịch vụ nhanh chóng. Tổng kết chuyến đi, Hội An trong tim anh Ali. Trong suốt vlog, anh Ali liên tục nhấn mạnh sự tử tế của người Việt Nam. Anh kể rằng từ người chèo thuyền không đòi tiền ngay, đến nhân viên nhà hàng trả tiền thừa cẩn thận và bà cụ bán hàng với nụ cười ấm áp, tất cả đã khiến anh cảm thấy như được chào đón như gia đình. Anh so sánh Việt Nam với các nước khác anh từng đến, như Thổ Nhĩ Kỳ hay Dubai, và nói rằng Việt Nam có một nét đẹp riêng, không chỉ ở cảnh sắc mà còn ở con người. Các bạn thân mến, có những cuộc hành trình được vẽ bằng lịch trình, nhưng cũng có những chuyến đi được viết nên bằng trái tim. Và chuyến đi của chàng vlogger người Ả Rập đến Việt Nam chính là một minh chứng hùng hồn cho điều đó. Anh không chỉ mang về những thước phim đẹp, mà mang cả một phần ký ức về con người Việt, những con người bình dị nhưng sống tử tế đến kỳ lạ, ấm áp như ánh mặt trời sau cơn mưa.
Việt Nam, trong mắt anh, không chỉ là đất nước có phong cảnh làm người ta ngẩn ngơ, mà còn là nơi có nụ cười hiền như mẹ, lòng mến khách như người anh và sự chân thành như một người bạn cũ lâu ngày gặp lại. Và giọt nước mắt của anh giữa sân bay đông đúc lại chính là giọt nước làm tràn ly cảm xúc, để thế giới biết rằng Việt Nam không chỉ đáng đến một lần, mà là nơi khiến người ta muốn quay lại suốt cả đời. Nếu bạn tự hào là người Việt Nam, hãy để lại một trái tim và đăng ký kênh để cùng lan tỏa vẻ đẹp của quê hương ta nhé.